Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về một vụ kiện cho mượn tiền ở Việt Nam nha. Đúng ra thiệt tình là Nancy ở bên Mỹ này rất là lâu rồi, cho nên Nancy cũng không có rành với người Việt Nam gì mấy. Nhưng mà tại vì thấy dù sao chăng nữa mình cũng là người Việt, cho nên mình muốn giúp đỡ người Việt của mình một chút, rồi và đã tin tưởng mấy người ở Việt Nam và đã cho các bạn bè cũng nói là rất là thân và đã cho họ mượn tiền, nhưng mà họ lại không trả tiền lại. Bắt đầu họ mượn tiền mình đó, trời ơi, họ dùng rất là nhiều lời ngon tiếng ngọt và họ than vãn rồi xin xỏ rồi họ năn nỉ, nói chung là những cái từ mà mình nghe là mình thấy tội cho họ rồi. Mà tại vì cũng là gia đình, cũng là bạn bè, cho nên mình cũng cảm thấy là nếu mà trong lúc đó thì mình có khả năng thì mình cũng giúp đỡ họ để cho họ qua cái khó khăn đó. Nhưng mà ai ngờ đâu lúc mà cho họ mượn xong xuôi rồi đó, mà tới cái ngày mà người ta phải trả tiền lại đó thì người ta biến mất luôn, rồi chặn Facebook của mình, rồi nói chung là người ta không có muốn nói chuyện với mình nữa. Và Nancy đã dùng nhiều cách để cho họ liên lạc với người mà đại diện ở bên Việt Nam của Nancy để trả lại cái số tiền mà họ mượn. Các bạn biết là vì cái tình cảm, vì cái niềm tin, mình cho họ mượn không có lấy lời mà họ đối xử với mình là như vậy. Thì ngày hôm nay Nancy nhờ các bạn hãy ủng hộ Nancy để chia sẻ cái bài này để cho những cái người mà chạy trốn nợ của Nancy đó, có nghĩa là mượn tiền mà không chịu trả đó. Nancy biết họ đang làm ở đâu và như thế nào, nhưng mà chỉ có một cái là tại vì Nancy ở bên Mỹ cho nên nhiều khi cũng hơi khó khăn một chút xíu. Nancy đang sắp xếp cái thủ tục để bắt đầu kiện họ ra tòa. Nancy đã cho họ rất là nhiều cơ hội để họ có thể hối cải và trả tiền lại cho Nancy. Nancy đã rất là nhiệt tình cho họ mượn, không có lấy lãi gì hết, mà họ đối xử với Nancy như vậy thì Nancy thấy là đã đến lúc cái ngày đòi nợ đã tới. Cho nên Nancy muốn nhờ các bạn hãy chia sẻ cái bài này, và nếu mà có ý kiến nào đó góp ý cho Nancy để Nancy có thể khởi kiện họ theo như cái luật của Việt Nam thì nói chung thì Nancy cũng chưa có rành gì mấy. Nancy cũng đang tìm hiểu thi đó, thì Nancy thấy là tốt lẽ nhất là sẽ mướn luật sư để kiện họ. Nancy đang liên lạc để nói chuyện với luật sư, nhưng mà Nancy có đầy đủ bằng chứng là họ không trả tiền và cái số tiền của họ mượn là bao nhiêu. Nancy muốn 4 người này hãy liên lạc với người đại diện của Nancy để thanh toán trả lại cái số tiền mà họ mượn. Người mà mượn Nancy ít nhất là cũng phải là 3 tới 7 năm trong tù, thì Nancy không có muốn dùng cái khởi kiện các bạn để các bạn như trong tù ngồi. Nancy không có muốn cái kết quả như vậy, nhưng mà tới bây giờ đó là Nancy đã quyết tâm là sẽ khởi kiện các bạn. Cho nên cái video này là một cái thông điệp để nói cho các bạn biết là nếu các bạn không có sắp xếp trong vòng 6 tháng mà trả lại tiền cho Nancy và đưa cái số tiền đó cho người đại diện. Các bạn biết cái người đại diện của Nancy là ai mà, dễ mà. Nếu mà cần thì cứ nhắn tin, Nancy sẽ trả lời. Và đây là lần cuối cùng Nancy nói là các bạn hãy sắp xếp trong vòng 6 tháng bắt đầu từ ngày hôm nay. Ngày hôm nay là ngày mùng 3 tháng 5. Nancy đã cố gắng nhẫn nại với các bạn rất là lâu rồi, nhưng mà bây giờ đó cái sự nhẫn nại của Nancy không còn nữa. Cho nên đây là lần cuối cùng, lần cảnh báo cuối cùng. Nếu các bạn mà cứ chạy trốn mà không chịu thu xếp để thanh toán lại cái số tiền mà các bạn mượn đó, là các bạn sẽ nói chuyện với luật sư của Nancy, và Nancy lần này là quyết tâm sẽ khởi tố các bạn. Và các bạn cũng nên nhớ là theo cái luật của Việt Nam cái người mà mượn Nancy ít nhất đó là các bạn biết là bao nhiêu. Cho nên ít nhất là các bạn sẽ phải đối diện với lại 3 tới 7 năm tù nha. Còn cái người mà mượn Nancy rất là nhiều tiền thì nên là có thể bị chung thân luôn. Trước hết, Nancy muốn gửi lời cảm ơn tới cộng đồng mạng và các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh của Nancy. Nancy cũng mới mở kênh đây thôi, cho nên cũng không có nhiều người đăng ký lắm. Nếu mà các bạn thấy cái video của Nancy mà đồng cảm hoặc là thấy hữu ích thì các bạn hãy chia sẻ và đăng ký để Nancy có tiếng nói thêm.
thấp cổ bé họng, cho nên không có một mình mà có thể mà hô hào nhiều người. Nói chung á là Nancy sẽ nhờ những người mà đã có danh tiếng rồi để vào cuộc, để lúc mà Nancy cho mượn tiền á thì người ta năn nỉ, người ta xin xỏ, người ta quy lụy, người ta có nghĩa là làm giống như là cha mẹ sắp sửa chết đến nơi rồi đó, nếu mà không cứu á là họ sẽ bị làm con bất hiếu đó. Cho nên những cái hoàn cảnh như vậy lúc mà năn nỉ rồi xin xỏ Nancy á, thì Nancy rất là cảm động, tại vì lúc đó Nancy cũng nói chung là không có suy nghĩ nhiều về những cái chiêu trò lừa đảo, mà đó là người thân của mình, mà tại sao mà người thân bạn bè của mình, mà tại sao mà Nancy đâu có bao giờ nghĩ là họ sẽ lừa mình đâu. Cho nên vì những cái lời ngon tiếng ngọt đó, và vì những cái đồng cảm đó mà Nancy đã cho mượn tiền. Và mượn tiền là có bằng chứng đàng hoàng, chứ không phải là Nancy tự túc mà cho mượn đâu. Nancy còn nói, người ta còn thề thốt nữa. Trời ơi, Nancy nghĩ là cái lời thề của một người rất là quan trọng, rất là uy tín, nhưng mà không ngờ đâu, những cái lời thề đó không có uy tín chút nào hết, mà còn càng lúc Nancy càng ngẫm nghĩ ra được, và càng lúc Nancy càng thấy được là họ có chiêu trò đàng hoàng. Họ không có vì mà thương mến mình hay là vì tình cảm của gia đình mà họ đồng cảm đâu. Họ muốn đạt được cái mục tiêu của họ bất chấp. Nói chung là bất chấp, ở Việt Nam nó có nhiều cái vụ bất chấp đó, là họ muốn chiếm đoạt tài sản. Cái vụ này là không còn là nợ nữa mà là chiếm đoạt tài sản rồi. Cho nên nếu mà mang họ ra luật sư và ra ngoài mà tòa, nếu mà tòa mà duyệt theo cái bằng chứng của Nancy á, thì cái người mà nhẹ nhất á, cũng phải là 3 tới 5 tù, còn cái người mà nặng nhất á, là sẽ bị tù chung thân. Cho nên Nancy khuyến khích đây là cái cơ hội cuối cùng trước khi Nancy nộp tất cả các hồ sơ vô trong tòa án. Và không những là tòa án Việt Nam nữa, Nancy sẽ nộp ở bên tòa án bên Mỹ luôn. Cho nên Nancy có hai bên, có nghĩa là để cho cái hiệu quả nó tốt hơn. Ngoài ra nữa, Nancy đã viết thơ xong xuôi rồi để trình bày với lại Sở Di trú ở bên Việt Nam, có nghĩa là đại sứ quán ở bên Việt Nam, thì Nancy sẽ nhờ họ lên tiếng dùng. Tuy là Nancy chưa có biết cái kết quả sẽ ra sao, nhưng mà Nancy sẽ dùng hết những cái gì mà Nancy biết, sẽ đưa cho các bạn có một cái kết quả ha. Và các kết quả đó Nancy không có mong muốn chút nào, nhưng mà đây cũng là một cái cảnh báo để cho những người mà thích đi lừa đảo người khác, và thích đi mà nghĩ là trời không có mắt, rồi giống như là mình là có thể một tay có thể tra trời được đó. Nhất là một cái tập đoàn, Nancy sẽ kiện một cái tập đoàn đó, và không phải là một tay có thể che trời được đâu. Lúc mà trời mà muốn giải quyết một người nào đó đó, thì giống như là ông võ nằm yên vậy đó. Sau đây là bốn cái tên mà Nancy muốn mấy người này trả tiền lại cho Nancy. 4 cái người mà Nancy sắp sửa nêu tên sau đây á, là hy vọng các bạn hãy thu xếp làm sao để trả lại tiền cho Nancy, và đưa cái số tiền đó cho người đại diện của Nancy ở Việt Nam. Các bạn biết là cái người đại diện đó là ai. Nếu mà cần thì Nancy sẽ cho thêm chi tiết. Và 4 người này, thứ nhất là Trần Đức Anh, thứ hai là Hùng Bùi, thứ ba là Linh Lê, và thứ tư là Ngô Đức Thành. Thì 4 người này Nancy muốn các bạn, Nancy không cần biết các bạn thu xếp làm sao. Trong vòng 6 tháng, nếu mà các bạn mà không có trả lại cái số tiền mà Nancy cho mượn đó, thì Nancy sẽ nộp hồ sơ, sẽ đưa các bạn ra ngoài hầu tòa. Và Nancy lần này đó là quyết tâm rồi. Nancy đã cho các bạn rất là nhiều cơ hội để có thể trả lại cái số tiền đó. Đây là cái chiến thư của Nancy. Trong vòng 6 tháng mà các bạn không có rút rít gì hết, là các bạn sẽ gặp Nancy ở ngoài tòa nha. Các
bạn còn thách thức Nancy mà. Các bạn nói đó là Nancy ở bên nước ngoài cho nên sẽ không làm gì các bạn đâu. Để coi xem Nancy có làm được gì các bạn không nha. Nancy chưa có hứa chắc, nhưng mà Nancy cũng nghĩ là nếu mà cái ngày đòi nợ đã tới rồi đó thì dù cho các bạn mà trốn đi đâu Nancy cũng tìm ra được. Cái nữa đó là các bạn biết là ông Võ ông nằm yên đó, bây giờ ông nằm yên rồi, ông là một người rất là nổi tiếng mà cũng nằm yên, cho nên đừng có nói là các bạn nổi tiếng như thế nào hoặc là các bạn to lớn như thế nào, nếu mà đã bị người ta bóc phốt có nghĩa là các bạn đã làm những gì không đúng, thì nên hãy sửa đổi đi và thanh toán trả lại nợ cho người ta. Cái tiền của Nancy làm cũng rất là cực khổ, Nancy làm rất là cực khổ chứ không có đi ăn cắp ăn giật của ai hết, cho nên những cái tiền đó là Nancy còn mượn giùm các bạn, mượn phải trả tiền lời giùm các bạn, mà các bạn còn không hiểu mà còn đi ăn giật của Nancy nữa, mà còn không có một lời nói nào hết. Tới cái ngày mà phải trả tiền lại đó thì các bạn im lìm luôn, không có một cái tiếng nói gì hết. Nếu mà các bạn mà thông cảm mà các bạn mà biết điều thì Nancy không đưa các bạn ra tòa mà cho các bạn, có nghĩa là họ sẽ mang tới một cái kết quả không tốt cho gia đình của các bạn đâu. Nhưng mà tại vì Nancy đã nhượng bộ rất là lâu rồi và đã cố gắng làm việc với các bạn, mà các bạn coi như là Nancy không có hiện diện, dù cho Nancy không có tiếng nói đi chăng nữa, Nancy sẽ nhờ những người có tiếng nói để nói lên trên cộng đồng mạng, giống như ông Tần vậy đó. Ông Tần cũng là một thí dụ đó, là bây giờ đó là ông Tần đang xin xỏ, có nghĩa là họ muốn cộng đồng mạng ở bên Việt kiều này dừng lại, đừng có trừng phạt ổng nữa. Nhưng mà cái gì mà đã làm quá đáng quá thì tới lúc đó là phải nhân quả sẽ hiện diện ngay tức khắc luôn, chứ không cần phải đợi mấy kiếp sau đâu. Cho nên các bạn hãy thấy cái đó để làm gương, đừng có vì nghĩ là mình tiếng tăm lừng lẫy, không có ai có thể hạ gục mình được, không có ai mà có thể mà làm cho cái vị trí của mình lung lay được. Nhưng mà các bạn nên nhớ, vỏ quýt dày có móng tay nhọn. Dạ, 4 cái người mà Nancy đã nêu tên rồi đó là 4 người đó đang làm việc ở Hà Nội nha. Và dạ, xin các bạn ở ngoài Hà Nội hãy chia sẻ cái thông tin này cho họ. Khi nào mà họ coi được cái video của Nancy đó là họ biết họ là ai. Cho nên hiện tại bây giờ đó là Nancy không có muốn nói tên chính của họ là như thế nào và làm ở đâu. Nancy biết hết là họ đang làm ở đâu và làm gì và gia đình của họ như thế nào. Nói chung là Nancy đã nắm rõ cái hồ sơ, là có đầy đủ chứng cớ và có đầy đủ hồ sơ của gia đình họ, cho nên Nancy có thể nộp hết cái hồ sơ đó lên trên tòa án. Và cái này là cái lần cảnh báo cuối cùng. 4 người đó hiện tại bây giờ đang làm việc ở tại một công ty ở ngoài Hà Nội. Và các bạn, khi mà các bạn nghe thấy cái tên này rồi đó thì các bạn hãy thu xếp để trả nợ lại cho Nancy nha. Rồi trong vòng 6 tháng mà nếu mà Nancy không có nghe thấy tin tức gì hết á thì Nancy sẽ nộp hết cái hồ sơ này vô trong cái tòa án. Còn một người cuối cùng là cái người đó là Nancy có một món nợ và món nhân tình rất là nặng, cho nên cái người đó Nancy bây giờ chưa có nêu tên đâu, nhưng mà để 4 người kia giải quyết ra sao đã, rồi còn cái ân oán của một người nữa thì Nancy sẽ thu xếp sau này. Nếu các bạn muốn giúp đỡ Nancy thì xin các bạn hãy lan tỏa cái video này cho nhiều người cùng biết đến nha. Cái là quan trọng là Nancy cũng muốn cảnh báo cho nhiều người để đừng có bị lừa đảo thôi. Nói chung là mình cũng biết là bây giờ Nancy với ngộ nhận ra được là làm việc đầu tư hoặc là bất cứ cái gì ở bên Việt Nam rất là trở ngại rất là nhiều, là tại vì đa số là cái lối suy nghĩ của họ về đầu tư là không có được minh bạch giống như ở bên Mỹ này. Có một câu nói vui là bắt thang lên hỏi ông trời, có tiền cho mượn có đòi được không? Thì ông trời nói là không, tao còn bị lừa huống chi là mày.
Thì Nancy nghĩ là cái đó là cái vui thôi, nhưng mà trên thực tế là trời rất là có mắt nha. Và khi mà nếu mà cái gì mà mình gieo cái hạt tốt thì dĩ nhiên là mình sẽ được gặt những cái hạt tốt và những cái quả ngọt. Và tuy là Nancy không có cần cái quả ngọt đâu, Nancy chỉ muốn các bạn đó tỉnh thức. Và cái nữa đó là muốn nói lên để cảnh báo các người khác đừng có bị người khác lợi dụng và đừng có bị người khác lừa thôi. Cái nữa đó là nhân quả nhãn tiền, cho nên những cái gì đó không cần phải đợi mấy kiếp nhận lại đâu. Những gì mà mình làm xấu thì sẽ bị trả báo trong tích tắc thôi. Đó là bây giờ Nancy cũng thấy cái nhân quả hiện diện rất là thực tế, là giống như cái vụ của ông Võ Nằm Yên đó. Các bạn có thấy không? Trời ơi, đâu có nghĩ là cô Phương Hằng sẽ hạ gục được cái ông Võ Nằm Yên này, và bây giờ ông nằm yên thiệt luôn rồi đó. Chứ đâu có muốn mấy gì đâu, không có nghe tiếng tăm gì hết trơn á. Thì Nancy nghĩ là phải có những người mà đứng ra nói bóc phốt, rồi đứng ra để cảnh báo thì với cái thiên hạ, với Thái Bình được. Mình muốn cái xã hội nó được tốt thì khi nào mà các bạn thấy những cái gì điều xấu và phải nên cảnh báo cho người khác biết thì như vậy thì cái xã hội mới được tốt được chứ. Còn đây các bạn biết cái chuyện đó là xấu mà không nói gì hết, rồi còn đi nói là chuyện đâu phải chuyện của tôi đâu mà tôi lo. Đợi tới mà cái chuyện của bạn rồi á thì không có ai lo thiệt. Vì tiếng Việt của Nancy có hạn cho nên Nancy mới nghe được cái video clip của bạn Dan Foolish nói về cái nợ đó, là quỵt nợ rồi về nợ nần đó. Thì đó Nancy muốn dùng cái clip này để chia sẻ cái thông điệp mà Nancy muốn nói nha. Xin mời các bạn đón xem. Anh chỉ em cách chạy nợ với anh hả? Tại sao mình phải chạy nợ? Mình không cố kiếm tiền mình trả nợ đi, mình lại đi chạy nợ ta? Cái thằng cho em nó mượn nợ nó cũng phải vất vả nó kiếm tiền mà. Bây giờ các bạn kêu tôi chỉ các bạn chạy nợ mà tôi chửi các bạn luôn. Tôi bị quỵt nợ sao tôi chỉ các bạn đi chạy nợ được các bạn? Các bạn phải hiểu là thời điểm này rất nhiều người khó khăn, đúng không? Anh em, bà con thân thiết hoặc là anh em nào đó kiểu vậy mình cho mượn mình không có lấy lại, mình xác định không muốn đòi, kiểu vậy. Nhưng mà phải suy nghĩ câu chuyện là dù ít hay nhiều, có thể là không phải là số tiền nhiều với người ta, nhưng mà khi người ta đã tin tưởng để cho mình mượn tiền, không có một thế chấp gọi là tính chấp các bạn, thì chúng ta phải tôn trọng người đó, đúng không? Tất cả chúng ta ai kiếm tiền cũng khó cả. Bạn vất vả thì người ta cũng vất vả, bạn khó khăn người ta cũng khó khăn thôi. Đặc biệt là những người cho các bạn vay mà không lấy lãi hoặc lấy lãi thấp nha. Người ta có kiếm tiền từ cái nghề ở đâu mà các bạn quỵt. Còn những người mà cho vay nặng lãi gì đó thì các bạn có suy nghĩ cách khác, tôi không có bạn đó, nhưng mà tôi đang nói những cái người mà cho vay các bạn vì tình cảm không lấy lãi, các bạn nên tôn trọng cái điều đó. Đối với tôi là những cái người đó là ân nhân các bạn. Trong cái thời gian dịch vừa rồi có rất nhiều chủ nhà họ bớt tiền nhà tôi, hoặc là có những người họ free như tôi là tôi rất là tôn trọng và tôi rất ngưỡng mộ họ. Và tất nhiên sau này khi tôi làm ăn được, tôi sẽ cố gắng tôi hậu tạ họ, Tết nhất hay là gì đó quà cáp tôi sẽ hậu tạ họ. Mặc dù tôi là khách hàng của họ, đúng không? Tôi tri ân họ. Tại vì đơn giản trong cuộc sống này không phải ai cũng tốt với mình như vậy. Chúng ta có thể dốt, có thể nghèo, có thể hèn, nhưng chúng ta phải biết ơn các bạn, phải biết trân trọng những người đã từng giúp đỡ mình. Tôi thì thực sự nếu có mượn tiền cố gắng kiếm tiền trả người ta, ít hay nhiều. Mình hãy nói người ta anh chị chờ em chút xíu và hãy cố gắng kiếm tiền nha, chứ đừng có quỵt người ta, tội nghiệp người ta các bạn. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay hãy đăng ký kênh của Nancy nhé và cho Nancy một like. Xin cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.